Evangelion, lựa chọn khác biệt nằm ở ngay trong cái tên. Đây chính là tiêu chuẩn của bộ PC gaming tối thượng, mang trong mình sức mạnh của CPU Intel Core i9 14900K mới nhất của Intel, được lắp trên bo máy chủ Z790 Maximus Hero lấp lánh nhiều hình ảnh của nhân vật. RAM 64GB Corsair Dominator hàng top, các đồ họa siêu phẩm mạnh nhất thời điểm hiện tại khi gaming, đó chính là RTX 4090 EVA. Điểm nhấn của sản phẩm chính là nhân vật Asuka ở ngay trên cả. Tất cả được ẩn trong vỏ cây Hyperion cao to đồ sộ. Gaming mượt mà không cần phải suy nghĩ về setting, 2K hay 4K đều chỉ là những con số đơn giản. Thậm chí còn có thể theo dõi tốt cả điện năng tiêu thụ của chính bộ PC. Tất cả đều nằm ngay trong bộ PC Hyperion Evangelion và chỉ hơn 100 triệu một chút thôi.